Hello, xin chào tất cả mọi người nhá. Hôm nay mình xin tiếp tục làm một video nói về cách test các thiết bị MFHF. Đối với thiết bị MFHF của tàu mình là thiết bị MFHF Furuno HS 2003 nha các bạn. Thì hôm nay mình xin làm một cái video nói về cách test cái thiết bị MFHF này. Đối với test thiết bị MFHF nó có hai kiểu test. Thứ nhất là test self test. Self test như test function là test các núm chức năng của nó. Cái thứ hai là test thoại và test điện là test message ấy. Thì trước khi các bạn muốn test được cái MFHF này, các bạn phải chọn đối tượng test. Thường đối tượng của mình là một là các tàu xung quanh, các vùng tàu, các cái đài tàu xung quanh tụi mình chạy. Hai là các cái trạm đài bờ. Và đối với các tàu xung quanh thì mình phải biết được cái MMSI của họ ấy, và mình điện cho mình gọi VSF sang cho họ và nhờ họ xác báo lại các bước điện mình test. Và đối với đài bờ thì mình cũng phải gọi thoại cho người ta trước, vừa coi mình test thoại, và thứ hai là mình nhờ điện đàm cho người ta trước để người ta trực, người ta xác báo giúp cho mình. Thì trước tiên các bạn muốn test được với đài bờ thì các bạn phải biết là cái đài bờ đấy, cái mã MMSI của cái đài bờ đấy là như thế nào, cái số nhận dạng của cái đài bờ như thế nào. Và các bạn muốn lấy được cái thông tin, cái số nhận dạng của cái đài bờ đấy ở đâu thì mình sẽ hướng dẫn các bạn tra trong quyển NB285 này nhé. Đây là NB285 Need of Radio Signal. Thì ở trong này nó sẽ cho biết được là các cái MMSI của cái đài bờ đấy. Đây, các bạn ở ngay trang đầu tiên đây, như tôi đó này, cái phần HFDSC này, MFF HFDSC trang 193, các bạn ở 193 đâu. Đây ở trang 192 93 này, nó sẽ cho một cái biểu đồ toàn cảnh tất cả các vùng trên toàn thế giới, các vùng của MFHF này nhé. Đây nó chia thành 19 vùng này, rồi 19A. Thì các bạn xem vùng của tàu các bạn đang chạy thuộc vùng nào. Ví dụ như tôi đang chạy vùng Việt Nam, đây vùng Việt Nam của tôi đây. Đây Việt Nam đây, nó thuộc vào vùng R14A. Các bạn biết được cái vùng của tàu mình chạy rồi. Các bạn này tra ngược lại từ cái tổng quan này, các bạn trở lên đây 14A nó trên này. Đây vùng 14A nó hiển thị toàn bộ các cái đài, các cái trạm đài nét của cái khu vực này, của cái vùng này nhé. Đấy, dụ tôi đang chạy vùng ngoài Biển Đông chẳng hạn, thì gồm các đài đây, tôi sẽ biết được thông tin của cái đài Hòn Gai này, đài Hải Phòng này, đài Huế này, đài Hải Phòng này. Ở phía dưới nó là số nhận dạng của đài này 0057414040 này, đài Đà Nẵng, đài Nha Trang, đài Vũng Tàu. Hoặc là xa hơn các bạn chạy bên vùng Singapore thì gồm các cái đài như của Dumai, của Indo này. Đấy, thì mục đích mình tìm được, khi mình tìm được cái đài rồi thì bây giờ chúng ta tiến hành chúng ta test nha các bạn. Thì như tôi đã nói, cái test thì có công việc hàng ngày. Công việc hàng ngày là các bạn phải test các núm chức năng, có nghĩa self test, self và self check. Đối với cái đấy là chúng ta công việc hàng ngày đấy, và ghi trong nhật ký GMDSS. Thì đối với đây cái giao diện của cái máy MFHF của mình nhá, HS 2003 thì nó như thế này. Và cái máy in của nó đây. Đây giao diện đây các bạn. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành cách test là hàng ngày, công việc hàng ngày là self test. Đây thì ở trên bàn phím, trên cái nút bàn phím nó có sự test luôn đây. Ở phím 3 là có sự test, các bạn ấn nó là test. Rồi sau đó nó hiện lên các phần cancel này, nó sẽ hiện lên cái giao diện là cancel, daily và self check. Thì các bạn đầu vặn cái núm này nha, chuyển sang daily và các bạn enter thì ấn dị cái núm này xuống. Đó, bắt đầu máy nó sẽ chạy, bắt đầu nó đang test này. Khi nào dẫn các dòng này nó ok hết thì là nó sẽ in ra là ok. Đây nha các bạn, máy đang tự test ấy, nó đang tự nhảy, nó tự chạy. Đấy, ok nó là qua. Còn một cái nữa là cái phát xung, khi nào ok nữa là coi những cái thiết bị của mình là ok. Đây công việc hàng ngày nhé, hàng ngày các bạn phải test xong ghi nhật ký. Đó, nó báo ok và nó in ra, trên máy in nó sẽ in ra. Tiếp tục các bạn vào, như tôi sẽ test cả các bạn cancel đi. Rồi các bạn lại vào, vừa giờ tôi test daily, giờ tôi test self check. Tôi lại xoay cái núm này sang phần self check. Còn tới đây công việc hàng ngày nha các bạn. Đó, sẽ hiện ra một loạt
Khi nào các này ok hết rồi máy là in ra tiếp thì làm mình hoàn thành công việc test. Rồi chờ máy nó chạy trong vòng khoảng 1 phút thôi nó sẽ xong hết. Đây các bạn, đấy khi nó ok hết thế này là xong, và đồng thời máy nó in ra đây, in ra thì các bạn xé nó ra, các bạn lưu vào quyển nhật ký GMDSS nhé. Đây để tí các bạn kẹp vào nhật ký GMDSS, tí mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách ghi nhật ký GMDSS luôn. Đấy nó sẽ in là như này, bước điện self test vừa rồi là mình sẽ hoàn thành xong vấn đề self test các núm function của nó và đồng thời self test. Bây giờ mình sẽ tiến hành test thoại cộng test message nhánh với một đài bờ hoặc một đài tàu. Thì tạm thời mình sẽ gọi một đài bờ nhé. Đây thì mình để sẵn một cái kênh chung của chúng ta là kênh 12359, thì chúng ta gọi các đài bờ trên kênh này. Sau đó khi gọi người ta liên lạc với người ta rồi thì nếu người ta trả lời thì coi như là cái thoại của mình ok, đảm bảo. Và cái hai mình tiện là mình nhờ người ta tí mình test cái messenger đấy, điện messenger nó đề nghị người ta sắc báo luôn. Bây giờ tôi sẽ gọi luôn câu giờ này. Hải Phòng Radio, tàu Việt Sun Harmony gọi. Chào anh em test cái MFF thoại anh nghe rõ không anh ơi? Ok em cảm ơn anh bây giờ em test cái tin nhắn anh làm ơn sắc báo giúp em với nhá. Ok em cảm ơn anh. Rồi những bạn, sau khi các bạn đã gọi đấy thông thoại xong, có nghĩa cái thông thoại của tôi với cái đài bờ là ok nhá, đối với đài Hải Phòng. Và bây giờ tôi sẽ tiến hành test tin nhắn, test điện, test người điện. Thì ra đây các bạn vào phần mục 2 này, đối với giao diện máy tôi, cái máy này nó các bạn vào phần mục 2 DSC này, để cho nhỏ volume đi. DSC Individual tôi xin giới thiệu là Individual này là gọi tới một đài, gọi tới một đài nha các bạn. Và đây các bạn có thể kéo xuống phần test messenger đây, các bạn xoay núm này nhé để chọn nhé. Đây các bạn xoay cái núm này, anh quay sang núm kia đây, xoay cái núm này để chọn nhé, để chọn. Các bạn kéo xuống phần test messenger đó, các bạn enter đối với máy tôi thì enter đây, người ta bảo boot to enter, các bạn ấn vào thì là enter này, các bạn ấn vào đó, ấn vào phần station ID. Station ID là các bạn nhập số MMS2 của một là đài tàu, hai là đài bờ những cái đài net đấy, thì các bạn nhập vào, các bạn enter này, các bạn ấn dị để enter. Đây nó có sẽ hai phần, là một manual là nhập bằng tay, và hai là phần Sync là phần chọn, nghĩa là tôi các đài tôi đã nhập sẵn trong ngày rồi, là chỉ việc chọn gọi ra. Còn phần này mình nhập bằng tay đi, tôi chọn nhập bằng tay, tôi enter đó, nó sẽ hiện lên như các bạn như tôi vừa tra trong kia. Thì trong cái quyển NB285 thì tôi biết là cái đài bờ cụ thể ở đây là cái đài Hải Phòng net, nó là mã MMSI là 005741040. Thì giờ tôi tra thành đấy rồi, tôi biết rồi, tôi nhập vào 005741040 đó, các bạn enter. Và đây là giải tần, các bạn chọn giải tần cho phù hợp. Trước đây tôi chạy ngang vùng qua Đà Nẵng rồi, thì đối với giải này thì một là tôi chọn giải 4, 2 giải 6. Và tôi xin lưu ý các bạn là thế này nhá, bởi vì cái đặc điểm của MFF này nó truyền bằng sóng, nó là cái sóng theo tầng điện ly, nên cái mật độ phân ly các hạt nhiều lúc ở mỗi cái tầng nó khác nhau, thì vào một ngày, mỗi ngày khác nhau, do thời tiết thì nó khác nhau. Nên nếu các bạn có thể chọn giải 4 không được thì các bạn chọn chuyện mà test không được, các bạn lại chuyển sang giải 6. Giải 6 không được, các bạn cứ tăng giải lên giải 8, test cho bao giờ bằng được thì thôi, chứ các bạn đừng test một giải mà các bạn không thấy được, các bạn không thấy được là các bạn lại nản. Đây ví dụ tôi tạm thời tôi chọn đây giải 6 đi. Đấy, các bạn enter ấn vào và các bạn kéo xuống đây giải 6 đây, enter. Sau khi bạn chọn giải 6 xong, các bạn ok, các bạn bấm phím côn để gọi. Côn là phát bút điện đó, tôi đã phát. Giờ bắt đầu đếm ngược giây, máy nó đếm ngược giây đó. Đồng thời cái máy in sẽ in ra cái bức điện mình gửi. Đây nó có phần transmitted messenger nhá. Đấy mình đã gửi đi, và giờ mình đang chờ đài bờ người ta xác nhận. Đây, tôi đang waiting for acknowledgement. Tôi đang chờ cái trạm đài bờ nó xác nhận. Đó. Khi mà tôi nói lại là cái giải 6 này không được, tiếp tục mà nó không xác nhận được thì mình sẽ tăng giải lên giải 8 hoặc lùi xuống giải 4 thử xem. Test bao giờ bằng được thì thôi. Bởi vì cái này nó phụ thuộc với tầng điện đi mà các bạn. Ban ngày mật độ ion các thứ nó tùy theo ngày, theo thời tiết nữa.
test cái này nhiều lúc được, nhiều lúc cũng không được, nên các bạn hiểu như vậy. Đang chờ xác nhận nha các bạn. Đây những bạn khả năng giải 6 không được, đây máy đã đếm ngược đến 2 phút 54 giây đang đếm ngược mà không được thì cái giải này không được, chúng ta cancel đi, chúng ta soạn lại bút điện và bắt đầu chúng ta chọn giải khác. Các bạn này vào mục 2 DSC này, các bạn kéo xuống phần, các bạn kéo xuống phần Test Messenger nhá, đó Test Messenger, rồi các bạn enter, ấn vào enter station ID, các bạn enter tiếp 0057410440, đấy là của Đài Hải Phòng đấy các bạn, 0057414040, ok, các bạn enter. Rồi bây giờ tôi chọn test giải 6 không được, giờ tôi chọn giải khác là giải 8 đi, hoặc tôi chọn giải 4 đi, đó, ở vùng côn bắt đầu máy sẽ in ra bức điện mình gửi, nó lại giống như bây giờ. Đấy, nó đếm ngược giây 4321, bắt đầu máy in này. Đó, máy in nó sẽ gửi điện đi nhá. Đây là cái in chiều gửi điện của mình thôi. Còn tí nếu mà đài bờ người ta xác nhận được cho mình thì máy nó sẽ báo lại cái dòng là receiving, là cái đã nhận, là người ta sẽ báo. Còn khi nào người ta chưa in được cái đấy có nghĩa là chưa được. Đây, máy tiếp tục là đếm ngược giây các bạn, đang chờ báo sắp báo đây. Đây như các bạn, khả năng hôm nay cũng do thời tiết. Đây nó giải 4 này cũng không được. Bây giờ tôi tiếp tục cancel đi để tôi chọn giải khác, tôi chọn giải 8. Đây các bạn này vào phần 2 DSC. Các bạn kéo phần test messenger. Các bạn enter. Nhập 0057410005. Ok. Khả năng nhanh quá nó hơi nổi. Enter. Bạn nhập cái đài vào 00574100. Đây đài của trạm Hải Phòng nhá. Enter. Đó. Cái này vừa tôi chọn giải 4, giải 4, giải 6 cũng được, rồi tăng giải 8. Giải 8 cũng được, nên hôm nay thì do thời tiết nha các bạn. Cái này không phải lúc nào cũng test được. Nhưng lúc thời tiết tốt thì mình test nó ok. Ok, các bạn chọn giải 8 côn này. Đấy, các bạn lại chờ sắc báo, nó đếm ngược giây 5 giây đếm ngược đến đâu là máy này in ra. Đấy, máy này in. Đấy, thì trong lúc chờ đợi người ta sắc báo, trong lúc chờ đợi đài bờ người ta sắc báo, tôi xin giới thiệu hướng dẫn qua các bạn cách ghi nhật ký của cái GMT SS này. Cách ghi nhật ký cho các bạn. Đây thì ở phần GMT SS của tôi đây. Cái này là giống với nhật ký Hải nhé, các bạn phải ghi ngày nào, các bạn phải ghi ngày nào cũng phải ghi các bạn các thao tác liên quan đến GMDSS thì các bạn đều phải ghi vào trong quyển này. Ở đây là ok. Đây tôi chọn được giải báo, các bạn cancel nút ở đây, nó đã nhận rồi. Đấy, với cái đài bờ đã nhận rồi các bạn nhé, cancel. Đây, sau khi mà đài bờ nó xác nhận thì nó sẽ hiện lên dòng chữ này này, receiver messenger S. Đấy, có nghĩa là khi nào nó thể hiện lên cái dòng chữ receiver đấy đã nhận tin nhắn, người ta xác nhận thì có nghĩa là mình đã thành công, cái thao tác của mình đã thành công cho các bạn. Còn nó chưa in ra thì có nghĩa là chưa được. Đối với một số máy không có máy in nên các bạn phải để ý trong cái giao diện máy ấy, ở trong phía máy nó sẽ báo nhận. Đó, coi như tôi sẽ hoàn thành xong cái vấn đề test thoại và test messenger đối với một đài bờ nhé. Họ sẽ cancel đi. Coi nó đã hoàn thành xong phần test. Và phần thứ hai tôi phần hướng dẫn các bạn ghi vào nhật ký của GMDSS. Thì trong một ngày tất cả các vấn đề gì liên quan đến GMDSS thì các bạn test sát, test Airbus, test MFSF, test VDF thì các bạn đều phải ghi trong quyển này. Đây, hàng ngày đây, có công việc hàng ngày hàng tháng. Thì đối với các quyển bây giờ đời mới là cứ mỗi một trang là người ta hướng dẫn cho mình cách luôn này. Ở đây là người ta hướng dẫn luôn cách ghi này. Đây nhé các bạn.
người ta hướng dẫn luôn cách ghi chép cụ thể như nào đấy, người ta hướng dẫn rồi. Đây hàng ngày tôi phải test MF đây như ngày hôm qua, từ ngày 31 là tôi test 31 tháng 3 là tôi test xong tự kim ở đây. Đến ngày hôm nay ngày 1 tháng 4 tôi test xong tự ghim ở đây. Và kèm theo bản ghim nhé, để BSC nên ta hỏi có. Đó. Thì cái phần hướng dẫn về mục ghi như thế nào thì người ta hướng dẫn rất là cặn kẽ trong này rồi, các bạn tùy từng quyển các bạn mở các bạn xem như đây này. Công việc hàng ngày gồm test những gì người ta ghi này. Hàng ngày gồm test MFF BSC này, VSF radio này, ERC receiver này. ERC này các bản tin thực ra là các bản tin liên quan đến thời tiết nhé. Các bản tin này ERC này viết tắt của từ cái gì gọi nhóm đấy, tôi không nhớ. Group call này. Bởi vì cái này là nó thuộc một cái dạng dịch vụ ở trên bờ. Nhưng mà tôm na đối với cái MFF cũng như cái Imasashi đây là nó liên quan đến vấn đề các bản tin an toàn cũng như bản tin thời tiết nha các bạn. Đây hàng tháng này, như gồm hàng tháng các bạn phải làm gì người ta đã hướng dẫn hết ở đây rồi. Và các dòng điện để nạp hồ sơ nạp điện như nào. Hồ sơ nạp điện này như nào? Là đối với tàu, tất cả các tàu đều là sẽ có một cái bình ắc quy sự cố. Có nghĩa là trong trường hợp cái nguồn điện chính của mình mà mất đi, cái nguồn điện chính của mình mà nó bị vì một lý do đấy máy đèn nó sập thì nó sẽ tự động nó nhảy sang cái nguồn ắc quy sự cố. Thì cho nên là vậy hàng ngày các bạn phải sạc vào cái nguồn ắc quy sự cố. Mà ít nhất sạc nó mất nhất phải là 8 tiếng. Đây, cái nút sạc của đầu tôi đây. Đừng gạt đây là sạc. Các bạn sạc xong rồi là các bạn nhớ 8 tiếng là các bạn tắt đi. Để đề phòng trường hợp mà máy đèn ấy hay là sự cố tàu nó mất điện thì nó nhảy sang ắc quy nó chạy được thì mình vẫn dùng được các thiết bị này để liên lạc với công ty nha các bạn. Vậy là hello, thôi chào tạm biệt các bạn nhé. Hôm nay mình xin làm video tạm dừng ở đây thì mình xin chia sẻ là mỗi một đời máy nó khác nhau, mỗi một đời máy mỗi đời tàu nó khác nhau. Đối với mình làm đây là cái thiết bị mới HSF Furuno HS2003 thì mình làm đây là đối với bạn tàu nào có cái thiết bị giống tàu mình thì cũng làm để các bạn đỡ phải xem ở sách nữa. Còn đối với tàu khác mà các thiết bị máy móc khác hơn thì về cơ bản nó giống nhau thì các bạn có thể tham khảo qua cái thiết bị của mình. Nếu các bạn thấy cái video hay thì nghĩa xin ấn nút like và đăng ký kênh giúp mình nhé. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.